空间虫洞是以精妙的空间之力连接。待小一仙力挽狂澜，成功修复好空间虫，只有斗尊阶别的强者才能打造出空间虫船，继续踏上中州之行。Thời gian qua đi, đoàn người lại tiếp tục di chuyển trên sa mạc rộng lớn. Không lâu sau, khi đoàn người đang tiến về phía trước, thì bất chợt xuất hiện một con bồ câu đưa thư bay tới. Thấy thế, Hàn Tuyết liền nhẹ nhàng gỡ ra và mở bức thư đọc qua một lượt, lướt nhẹ từng hàng chữ, sắc mặt nàng liền đại biến. Thời gian trôi qua, khi sắc trời dần tối, mọi người đã liền dừng chân cắm trại. Ngay lập tức, Hàn Sung hướng về Hàn Tuyết, thanh âm vang lên nói: "Tiểu thư, đã xảy ra chuyện gì sao?" "Gần đây, Hồng gia tính toán ra tay đối với Hàn gia, chúng ta phải cẩn thận." "Hồng gia ư? Bọn chúng lần này muốn làm cái gì?" "Lão bất tử kia muốn ta với tỷ tỷ cùng nhau gả cho tên Hồng Thần, sau đó sẽ thôn tính Hàn gia rồi trở thành bá chủ Thiên Bắc Thành." "Hỗn đản, Hồng gia bọn chúng dám khinh thường Hàn gia ta sao? Ngày mai tiến vào khu vực Thiên Bắc Thành, mọi người cẩn thận một chút." "Vâng, tiểu thư." Nghe vậy, Hàn Tuyết gật đầu, sau đó chậm rãi hướng vào bên trong xe ngựa nghỉ ngơi. Thấy thế, Tiêu Viêm nhìn Hàn Sung, thanh âm vang lên hỏi: "Hàn đại ca, Hồng gia kia rất mạnh sao?" "Đúng vậy, tại Thiên Bắc Thành, Hồng gia mới là mạnh nhất, Hàn gia chúng ta yếu hơn một chút. Thế nhưng, chuyện này cũng có liên quan tới Phong Lôi Các." Nghe thấy cái tên Phong Lôi Các, Tiêu Viêm lại một lần nữa nhíu mày. Còn Hàn Sung, vị hán tử kia tức giận, cảm thán nói: "Phong Lôi Các thì sao chứ? Lão tử liều cái mạng này cũng phải kéo theo vài tên. Tiêu Viêm huynh đệ, xem ra Hàn gia sắp không yên bình. Đợi đến Thiên Bắc Thành, ta sẽ cho người đưa ngươi đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười gật nhẹ đầu, trong lòng tự nhủ nói: nhân tình, thứ này thật là nặng. Nghĩ tới đây, ánh mắt Tiêu Viêm liền nhìn về phía mọi người. Thời gian cứ thế qua đi, sáng hôm sau, đoàn người lại tiếp tục nối đuôi nhau hành quân tiến về phía trước. Dẫn đầu đoàn, thanh âm Hàn Sung vang lên nói: "Mọi người chú ý, chúng ta đang đi vào khu vực Thiên Bắc Thành." Nghe vậy, mọi người gật đầu, sau đó nối đuôi nhau tiến lên. Thế nhưng đang đi, phía xa lại có hai đạo thân ảnh lao tới. Sau đó, tung ra một đòn mạnh mẽ, bọn chúng liền đánh mạnh vào đoàn người của Hàn gia. Trong khoảnh khắc đó, một vụ nổ bạo phát, làm khói lửa tung bay mịt mù, một vài chiếc xe ngựa bị kình phong đánh trúng cũng lật ngang. Thấy thế, mọi người nhanh chóng phòng bị. Không lâu sau, ở bên trong làn khói bụi kia, hai thân ảnh trung niên chậm rãi đi ra. Nhìn đạo thân ảnh này, mọi người của Hàn gia giật mình nói: "Là người của Hồng gia." Dứt lời, mọi người liền sợ hãi co cụm lại. Phía xa, hai tên trung niên kia chậm rãi tiến lên, thanh âm mỉa mai nói: "Hàn Tuyết tiểu thư, mời đi ra, hai người lão phu tới đây chính là vì ngươi." Nghe thế, Hàn Tuyết lạnh lùng bước xuống, thanh âm vang lên nói: "Không nghĩ tới, để bắt tiểu nữ như ta lại cần đến Hồng Mộc, Hồng Liệt hai vị trưởng lão. Lão phu chỉ phụng mệnh hành sự, ngươi theo chúng ta đi." "Nằm mơ." Dứt lời, Hàn Tuyết nắm chặt trường kiếm trong tay, sau đó thân thể liền lao về phía trước. Thế nhưng, đối diện với Hàn Tuyết, cái tên Hồng Mộc động thân, bàn tay huyễn hóa, một đoàn dây leo đã liền chui ra cuốn lấy tay của Hàn Tuyết. Chỉ trong tích tắc, sợi dây kia đã quấn quanh người nàng và giật ngược thân hình Hàn Tuyết về sau, khiến nàng ngã ngửa. Thế nhưng, ngay khi Hàn Tuyết ngã nhào, phía xa, Hồng Liệt đã liền phóng ra một đạo công kích về phía nữ nhân kia. Thấy công kích lao tới, Hàn Tuyết lộ rõ vẻ sợ hãi. Thế nhưng đúng lúc này, một cỗ kình lực đột nhiên từ đâu bay tới. Sau đó, nó liền đánh tan đòn công kích của Hồng Liệt, kình phong bắn ra, lập tức trần lão gia hỏa kia lùi lại phía sau. Từ trong xe ngựa, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Chèn ép một tiểu cô nương, tu luyện đến tuổi này, các ngươi chỉ khiến da mặt dày lên thôi sao? Đây là chuyện giữa Hồng gia cùng Hàn gia, xin hãy nể mặt Hồng gia ta một lần." Nghe thế, Tiêu Viêm không nói gì, từ từ bước ra hướng về phía Hàn Tuyết nói: "Cô không sao chứ?" Thấy vậy, Hàn Tuyết đáp: "Đúng thật là ngươi rồi." Còn Tiêu Viêm lạnh lùng không đáp. Nhìn Tiêu Viêm, hai lão gia hỏa kia nói: "Các hạ là người phương nào, có thể xưng danh tính được không? Ta cho các ngươi cơ hội rời đi, những người này ta sẽ bảo hộ bọn họ. Các hạ thực sự muốn đắc tội Hồng gia ta sao? Bằng vào hai người các ngươi chưa đủ tư cách." Dứt lời, Tiêu Viêm quay đầu nhìn về phía sau nói: "Theo ta đi." Nói xong, Tiêu Viêm liền dẫn mọi người tiến về phía trước. Thấy vậy, Hồng Mộc cùng Hồng Liệt quát lớn nói: "Lấy mạng bọn chúng cho ta." Tiếng quát vừa dứt, đám người Hồng gia liền lao lên. Nghe thấy thanh âm này, Tiêu Viêm nét mặt giận dữ quay đầu lại, dịu hỏa trong tay bốc lên, lập tức đánh bay đám người đang lao tới. Thế thế, Hồng Mộc cùng Hồng Liệt động thủ, bọn họ liền phóng người lên, một lửa một mộc liền phóng ra rồi hòa vào nhau, đánh về phía đối thủ. Chứng kiến công kích lao tới, trong tay Tiêu Viêm, hỏa diễm liền phóng ra, lập tức quấn quanh đạo ánh sáng kia và thôn vệ nó. Thấy thế, hai lão gia hỏa kia vội vã nói: "Người này quá mạnh mẽ, lui." Dứt lời, hai cánh khẽ động, bọn họ liền xoay người bỏ chạy. Nhìn thấy hành động này, Tiêu Viêm trầm giọng quát: "Nếu đã động thủ cũng không thể dễ dàng rời đi như vậy."
Dứt lời, một cỗ hỏa diễm nồng đậm đánh ra, Tiêu Viêm lập tức đánh mạnh lên người hai gã đấu hoàng và lấy mạng bọn chúng. Xách hai tên đấu hoàng, Tiêu Viêm liền ném xuống dưới đất rồi nói mọi người tự xử trí. Thấy thế, tất cả mọi người kinh ngạc. Một lát sau, tiếng hô vang lên, tất cả đều tỏ vui sướng tới gần Tiêu Viêm và cảm ơn anh ấy. Cứ thế, hình ảnh đoàn người dần qua đi. Không lâu sau, ở tại trong phủ của Hàn gia, đám người Hồng gia đã tới. Đứng trước cha của Hàn Nguyệt, cái tên Hồng Thần vô cùng hống hách, hắn ta liên tục xuất ra lôi điện trong tay thị uy trước Hàn Trì, gia chủ Hàn gia. Cuối cùng, nhìn lão nhân kia, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Hàn bá phụ, nể mặt Hàn gia cùng Hồng gia đã từng có giao tình, ta cho Hàn gia một con đường." 3 ngày sau trên Thiên Thạch Thai tại nội thành, chỉ cần người của Hàn gia đánh bại ta, Hồng gia ta trong 10 năm sẽ không gây phiền toái nữa. Đương nhiên, nếu thất bại, Hàn Tuyết và Hàn Nguyệt sẽ là của ta, như thế nào? Nghe vậy, Hàn Trì sắc mặt nghiêm trọng. Thế nhưng, chưa để ông trả lời, từ bên ngoài, Hàn Nguyệt cùng Hàn Tuyết đã tới, thanh âm vang lên nói: "Tốt, Hàn gia ta tiếp nhận, thế nhưng nếu như thua, ta sẽ gả cho ngươi, nhưng muội muội của ta thì không được." "Được, theo ý của ngươi, trước hết cưới tỷ tỷ cũng được, cứ như vậy đi." Hồng Thần xin cáo từ. Dứt lời, tên kia liền quay đầu dẫn người của Hồng gia rời đi. Nhìn đám người kia biến mất, Hàn Trì nhẹ giọng nói: "Nguyệt Nhi, con có nắm chắc không?" "Không có, nhưng ngoại trừ như vậy, còn có cách khác sao? Bọn họ muốn đẩy Hàn gia ta vào con đường tử lộ, không còn cách nào khác." "Ai nói thế? Ta biết một người có thể đánh bại hắn." Dứt lời, Hàn Tuyết liền sai người gọi Tiêu Viêm tới. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện tại bên trong phòng ôm quyền, hướng về phía Hàn Nguyệt nói: "Hàn Nguyệt học tỷ, đã lâu chưa gặp." "Tiêu Viêm, người tại sao lại ở nơi này?" Chuyện này kể ra e rằng có chút dài dòng. "Tỷ tỷ, người biết Tiêu Viêm tiên sinh sao? Tại học viện Già Nam, ta còn tính là học tỷ của hắn đấy." Nghe vậy, Hàn Trì cười nói: "Nghe nói nội viện thu nhận đệ tử có chút nghiêm khắc, có thể đi vào trong đó, tiểu huynh đệ quả nhiên không tầm thường." "Cha, hắn khi mới là đại đấu sư đã dám cùng cường giả đấu hoàng đối chiến, đi vào nội viện không lâu liền đứng đầu cường bảng, bên trong nội viện không ai sánh bằng. Hàn Nguyệt học tỷ quá khen, đây chẳng qua chỉ là nhờ vận may thôi." "Tại sao ngươi cùng Tuyết Nhi lại ở cùng một chỗ như vậy?" Nghe vậy, Hàn Tuyết ở bên cạnh nhanh chóng kể lại mọi chuyện, đem toàn bộ thuật lại cho Hàn Nguyệt cùng cha mình nghe qua. Nghe xong, Hàn Trì cười nói: "Hóa ra là như thế, như vậy thật sự phải cảm tạ Tiêu Viêm huynh đệ rồi. Hàn tộc trưởng khách khí rồi, ta được Hàn Tuyết cứu giúp, tất nhiên phải trả lại nhân tình này. Ngươi đã là bạn cũ của Nguyệt Nhi, lại là ân nhân cứu mạng Tuyết Nhi, gọi ta một tiếng bá phụ là được rồi." Nghe thế, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, còn Hàn Trì khi mọi người đông đủ, ông thở dài, sau đó nói ra toàn bộ mọi chuyện về mối liên hệ giữa Hồng gia và Phong Lôi Các cho mọi người cùng biết. Bởi vậy, theo lời ông, cái tên Hồng Thần kia rất mạnh, thực lực đã ở thất tinh đấu hoàng, nhìn khắp Hàn gia cũng không ai là đối thủ. Thấy thế, Hàn Nguyệt cùng Hàn Tuyết liền nhìn về phía Tiêu Viêm, sau đó Hàn Tuyết liền nói nhỏ với Tiêu Viêm một vài bí mật của hắn khi trước. Sau một hồi ngượng ngùng, Tiêu Viêm cũng liền đồng ý. Tuy nhiên, Hàn Trì vẫn chưa tin tưởng lắm, bởi thế mọi người quyết định thử sức của Tiêu Viêm. Trong cuộc tỉ thí lần này, Tiêu Viêm đứng trước vị lão nhân bát tinh đấu hoàng, tự tin nói: "Trong vòng 10 hiệp, chỉ cần tại hạ bị đánh trúng một lần thì việc này coi như không cần bàn tới nữa." Nghe thế, mọi người kinh ngạc. Không lâu sau, mọi người rất nhanh đã có mặt ở một khoảng sân rộng lớn. Đứng giữa sân đấu, Tiêu Viêm thanh âm vang lên nói: "Hàn Điền tiên sinh, mời động thủ." Nghe vậy, Hàn Điền cười to, sau đó vị lão nhân kia liên tục đánh ra những đạo công kích về phía Tiêu Viêm. Lúc này, từng luồng lốc xoáy kèm theo kình lực không ngừng đánh tới, làm Tiêu Viêm có chút khó chịu. Tuy nhiên, anh ấy rất nhanh đã hóa giải từng chút một, khiến vị trung niên kia tung ra công kích ngày càng mạnh mẽ hơn. Càng ngày, anh tím càng thêm mãnh liệt. Thế nhưng, Tiêu Viêm cũng rất nhanh tránh né, đồng thời phá giải toàn bộ công kích lao tới. Cứ thế, trận chiến sau một hồi lâu cũng kết thúc. Nhìn vị trung niên kia, Tiêu Viêm hướng quyền nói hai chữ: "Đa tạ." Còn mọi người, tất cả đều trợn mắt há mồm vì kinh ngạc. Cứ thế, mọi người đến bên Tiêu Viêm, nhìn anh ấy, Hàn Trì nói: "Tiêu Viêm huynh đệ, nếu Hàn gia ta có thể vượt qua nguy cơ lần này, ân tình của ngươi, Hàn gia suốt đời khó quên." Nghe thế, Tiêu Viêm gật đầu, trong ánh mắt tràn đầy sự quyết tâm. Đến đây thì hết tập 91/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại!